Xin chào các em. Mời các em cùng học hát với cô Hạnh. Đi học về. Đi học về là đi học về. Em vào nhà, em chào cha mẹ. Cha em khen rằng con rất ngoan. Mẹ âu yếm hôn đôi má em. Đi học về là đi học về. Em vào nhà, em chào cha mẹ. Cha em khen rằng con rất ngoan. Mẹ âu yếm hôn đôi má em. Đi học về là đi học về. Em vào nhà, em chào cha mẹ. Cha em khen rằng con rất ngoan. Mẹ âu yếm hôn đôi má em. Đi học về là đi học về. Em vào nhà, em chào cha mẹ. Cha em khen rằng con rất ngoan. Mẹ âu yếm hôn đôi má em. Đi học về là đi học về. Em vào nhà, em chào cha mẹ. Cha em khen rằng con rất ngoan. Mẹ âu yếm hôn đôi má em. Đi học về là đi học về. Em vào nhà, em chào cha mẹ. Cha em khen rằng con rất ngoan. Mẹ âu yếm hôn đôi má em. Đi học về là đi học về. Em vào nhà, em chào ba mẹ. Cha em khen rằng con rất ngoan. Mẹ âu yếm hôn đôi má em. Thank you.
Hết rồi. Cảm ơn. Tạm biệt. Hẹn gặp lại.